Kính thưa ban tổ chức và giám khảo, thưa quý vị đại biểu và quý khán giả, lời đầu tiên cho phép đoàn nghệ thuật quần chúng sắc quyết chiến xin được gửi tới ban tổ chức, ban giám khảo, quý vị đại biểu và quý khán giả lời chào trân trọng nhất, chúc liên hoan thành công tốt đẹp. Kính thưa quý vị và các bạn, tham gia liên hoan nghệ thuật dân gian các dân tộc thiểu số huyện Tân Lạc năm 2023, đơn vị xã Quyết Chiến xin gửi tới quý vị và các bạn chương trình với chủ đề Hương sắc bản Mường, gồm các tiết mục Liên khúc dân ca Mường, độc bâng bâng, đu đu điền điền, gọi đom đóm xuống chơi, tiến mây về trời, sưu tầm Bùi Đình, hát đối ví Mường, lời hẹn, sưu tầm Quách Vinh, song tấu sáo đẹp sao hòa bình ơi, sáng tác Văn Hạnh, múa vui hội bản Mường do toàn đội biểu diễn. Sau đây, chương trình tham gia liên hoan nghệ thuật dân gian các dân tộc thiểu số huyện Tân Lạc năm 2023 của đoàn nghệ thuật xã Quyết Chiến xin phép được bắt đầu.
Chúc liên hoan thành công tốt đẹp.